Chào tất cả các anh em. Ngày hôm nay mình sẽ làm một video phân tích một chút về facts của con Spinosaurus trong Jurassic Park 3 và Jurassic World Camp Cretaceous. Nội dung có lấy từ một bài viết trên Reddit và cả bài phân tích Jurassic vs Spinosaurus của bạn Đỗ Minh Lân. 1. Liệu Spinosaurus trong Jurassic World Camp Cretaceous có lớn hơn Spinosaurus trong Jurassic Park 3 không? Đầu tiên phải nhấn mạnh một điều là con Spinosaurus trong Jurassic World Camp Cretaceous chính là con Spinosaurus trong Jurassic Park 3 năm 2001. Con Spinosaurus trong Jurassic Park 3 cũng đã được Jack Edwards xác nhận là đã trưởng thành hoàn toàn, và cả con T-Rex bị nó giết cũng vậy. Và một con khủng long ăn thịt đã trưởng thành không chỉ là Spino mà là những con khác như là Rexy, Buck đâu sẽ không có thay đổi kích thước theo chiều hướng tăng lên mà vẫn sẽ giữ nguyên. Đây sẽ chính là lý do đầu tiên khẳng định con Spino trong Camp Cretaceous sẽ không lớn hơn chính nó trong Jurassic Park 3. Lý do thứ hai và cũng là lý do quan trọng nhất là mặc dù nhiều nguồn nói rằng Spino trong Camp Cretaceous cao đến 6 mét ở đầu và nặng 10 tấn, tuy nhiên DreamWorks TV đã làm xếp hạng kích thước những con khủng long ăn thịt lớn nhất trong Jurassic World Camp Cretaceous. Thực ra không phải là lớn nhất mà là xếp hạng kích thước của những con này và đã lấy cá thể lớn nhất của mỗi loài. Và trong đó Rexy vẫn lớn hơn Spinosaurus trong Camp Cretaceous. Điều này khẳng định Spino chắc chắn không thể cao đến 6 mét ở đầu như những người wiki khác, vì Rexy cũng chỉ cao đến 5,2 mét mà thôi. Và tất nhiên là kích thước của nó sẽ không thay đổi. 2. Kích thước của Spinosaurus trong Jurassic Park 3 và Camp Cretaceous. Spinosaurus trong Jurassic Park 3 và Jurassic World Camp Cretaceous được xác nhận cao 4,9 mét ở đầu, 6 mét ở đỉnh buồm, dài 13,3 mét và nặng 8 tấn. 3. Liệu Spinosaurus trong Jurassic Park 3 có phải con khủng long mạnh nhất như những gì Colin nói không? Và việc đạo diễn của Jurassic World Dominion cho rằng Spinosaurus trong Jurassic Park 3 là con khủng long mạnh nhất, có đúng không? Không. Đầu tiên đó chỉ là ý kiến cá nhân của ông ấy thôi. Và thứ hai là nếu so kè về các feat thì Spinosaurus thậm chí còn thua cả Rexy chứ đừng nói là Giganotosaurus. Về kích thước, Spinosaurus cao 4,9 m, dài 13,3 m và nặng 8 tấn. Rexy cao 5,2 m, dài 13,5 m và nặng 9 tấn. Về trí tuệ, Spinosaurus không được thông minh cho lắm, còn Rexy thì đủ thông minh để nhận ra Blue không phải là kẻ thù. Về tốc độ, theo đội ngũ làm phim, tốc độ chạy của Spino tầm 43,45 km/h, trong khi đó tốc độ chạy của Rexy là 51,5 km/h. Còn về tốc độ ra đòn, Rexy có tốc độ đánh ngang Iris, trong khi đó tốc độ đánh của Spino thì chậm hơn, khi một lúc mới tấn công được con T-Rex trong phần 3. Về sức mạnh, Spinosaurus đủ khỏe để đẩy nửa chiếc máy bay nặng 6,25 tấn, bẻ cổ con Bull T-Rex trong phần 3 và hút gãy hàng rào sắt đã bị mục nát. Rexy thì có thể cạp cổ Iris to và nặng tầm ngang nó, đối đầu căng vật dễ dàng. Về lực hàm, Rexy có thể cắn thủng lớp da chống đạn của Iris. Spino gây sát thương không đáng kể cho con T-Rex trong phần 3 khi chỉ cắn con bằng hàm. Đôi chi trước, Spinosaurus có đôi chi trước dài và khỏe, có thể bẻ gãy cổ con T-Rex nặng 8 tấn trong phần 3. Trong khi chi trước của Rexy thì nhỏ và ngắn cũng như khá vô dụng khi chiến đấu. Số lượng vũ khí, Spinosaurus có đôi chi trước khỏe, chi sau có thể giẫm, hàm, đầu và đuôi. Rexy thì có thể sử dụng đầu, hàm, thân và đuôi được thôi. Vậy Spino nhỉnh hơn. Khả năng bơi, Spino bơi tốt thể khi phân cảnh nó đột kích nhóm Grant. Rexy thì cũng có thể bơi và bơi rất tốt, thể hiện trong Novel năm 1990 và Jurassic World Fallen Kingdom 2018. Có những loài T-Rex chắc chắn bơi không tốt bằng Spinosaurus. Về sức chịu đựng, Spino bị con T-Rex Jurassic Park 3 cắn chảy da và chảy máu và bị tông vào cái cây cũng chả sao. Rexy thì bị Iris cắn và cào chảy máu khắp người, nhưng vẫn chiến đấu tiếp rất tốt. Tổng kết, ta có 9 tiêu chí, trong đó Rexy ăn 5 tiêu chí, còn Spino ăn 2 tiêu chí ở mục chiến đấu trên cạn. Còn dưới nước thì Spino thắng. Mục chịu đựng thì ngang nhau. Theo mình thì trên cạn Rexy thắng, còn dưới nước Spino thắng. Còn nếu để Spinosaurus phải đánh với Giganotosaurus Jurassic World Dominion thì Spino chỉ có 10% cơ hội để thắng mà thôi. 4. Tại sao Colin nghĩ Spinosaurus là con khủng long ăn thịt mạnh nhất chứ không phải là Rexy? Yếu tố đầu tiên đó chính là cân nặng. Đây có lẽ là một trong những yếu tố khá quan trọng giúp Colin có ấn tượng tốt với Spinosaurus trong phần 3. Con T-Rex trong Jurassic Park 3 nặng 8 tấn, ngang với Spino và thậm chí là cả Indominus Rex.
Mặc dù là con T-Rex trưởng thành nhỏ nhất trong loài phim nhưng lại là con T-Rex nặng thứ hai chỉ sau Rexy với cân nặng 9 tấn. Vì lẽ đó, bú T-Rex có cơ thể rất chắc nịch và mập mạp, và Spinosaurus đã hạ gục và bẻ gãy cổ con T-Rex này khá dễ dàng bằng đôi tay của mình. Vì thế ông ấy nghĩ rằng Spinosaurus hoàn toàn có thể hạ gục Rexy hay Giganotosaurus theo cách này, vì hai con này cũng chỉ nặng hơn Bull 1 tấn. 2. Spinosaurus đã giết một con T-Rex. Đây có lẽ chính là yếu tố chủ chốt khiến Colin chọn Spino. Cuộc chiến trong Jurassic Park 3 rất gay cấn và ngắn ngủi. Chúng ta vẫn có thể thấy rằng Spino đang chiến đấu bằng các kỹ thuật khác nhau với T-Rex, vì nó là một kẻ có thể giết T-Rex. Có thể nó đã phát triển một số kỹ thuật đặc biệt để chống lại những con T-Rex. Như trong phim đã thể hiện khi Spino thực sự là một chiến binh thiện nghệ, trong khi T-Rex trong phim thích sử dụng miệng để tóm lấy kẻ thù và đẩy chúng xung quanh. Chúng cũng thích húc đầu vào đối thủ và đánh chúng. Spinosaurus có xu hướng sử dụng cánh tay của mình để nắm lấy đối thủ của mình nhiều hơn. Spino dùng đôi tay khéo léo và giữ cơ thể thấp để tránh bị ngã. Một lúc nào đó khi bị đẩy xung quanh, nó sẽ ngồi xuống bằng 4 chân để ổn định bản thân. Ngoài ra, khi nó va chạm với T-Rex, T-Rex cố gắng cắn nó nhưng không thành công vì cánh buồm của Spinosaurus. Mặt khác, Spino đã có thể cắn vào đuôi T-Rex và đập móng vuốt của mình vào bụng T-Rex, gây chảy máu cho con T-Rex. Sau đó, khi T-Rex cố gắng hút đầu vào Spino di chuyển bằng 4 chân của mình và T-Rex bị đánh choáng váng với cú hút đầu của chính mình. Spino dùng tay nắm lấy T-Rex trên cổ của nó, và một trong những móng vuốt đã đâm vào mắt của T-Rex. Mặt khác, Giga cũng sử dụng kỹ thuật tương tự của T-Rex khi chiến đấu với nhiều cú hút đầu hơn để đẩy T-Rex ra ngoài và giữ miệng của T-Rex vào chính mình. Như trong phim, Rexy mắc phải kỹ thuật này và không thể cắn hay tóm lấy Giga bằng miệng của nó. Giga đã gặp vấn đề khi chiến đấu với Therizinosaurus vì móng vuốt của Theri. Spino là sự kết hợp của một phiên bản yếu hơn của vết cắn của cá sấu và móng vuốt của Therizinosaurus, nhưng nó sẽ là một sự kết hợp tốt khi chiến đấu với Giga. Kích thước không mong muốn của Giga vẫn lớn hơn nhiều so với Spino khi cao đến 0,6m. Nó dài hơn 2,2m, nhưng Giga trong Jurassic World Dominion có cái đuôi rất dài. Spino trong Jurassic Park 3 thì ngược lại có một cái đuôi ngắn hơn nhiều. Nhìn chung, Giga có cơ thể đô con hơn, bụng to hơn, đuôi dài hơn. Vì vậy, có lẽ đây sẽ là một cuộc chiến thú vị theo Colin Trevorrow. Mặc dù vậy, đây là những lý do không thuyết phục để chứng minh Spinosaurus là kẻ mạnh nhất, vì rõ ràng Spinosaurus không khỏe bằng mà thậm chí còn chậm hơn, kém thông minh hơn. Những kỹ năng của nó là không đủ để giúp nó mạnh hơn Rexy hay Giga. Thực ra Rexy 2015 cũng đã đủ mạnh để đánh bại Spinosaurus Jurassic Park 3. 5. Liệu Spinosaurus trong Jurassic World Camp Cretaceous có mạnh hơn chính nó trong Jurassic Park 3 không? Trong Season 5, Spinosaurus đã thể hiện sức mạnh tuyệt vời của mình khi đã bón hành cho Big XT và gần như giết cô, mặc dù bị điều khiển nhưng sức mạnh của nó không thay đổi. Và theo một thông tin trên Twitter thì Big XT là đầu trong Jurassic Park 2 1997. Tuy nhiên điều này không được xác nhận chính xác 100%. Theo mình, Spinosaurus trong Camp Cretaceous Season 5 ngang chính nó trong Jurassic Park 3 về mọi mặt, ngoại trừ tốc độ và kinh nghiệm. Tuy nhiên có lẽ yếu tố này là đủ. Theo ý kiến cá nhân của mình thì Spino trong Jurassic World Camp Cretaceous mạnh hơn chính nó năm 2001. Ok, video của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo.